Qua hai video tổng quan về hệ cỏ, chúng ta sẽ thấy đây là một hệ không quá mạnh và có cả đống điểm yếu. Dù bị đánh giá là yếu thì vẫn có rất nhiều tuyển thủ sử dụng ít nhất 1 đến 2 Pokemon hệ cỏ trong đội hình của họ, cho thấy hệ cỏ vẫn có một chỗ đứng nhất định. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Rampapedia. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi tới mọi người video xếp hạng những Pokemon hệ cỏ tốt nhất mà mọi người nên sử dụng. Việc xếp hạng này hoàn toàn dựa trên ý kiến cá nhân nên có chỗ nào thiếu sót, rất mong được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới nha. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 96,2% những bạn kia đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những chủ đề thú vị sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Trước khi nói về 3 Pokemon hệ cỏ tốt nhất thì sao chúng ta không cùng điểm qua 5 Pokemon hệ cỏ khác. Đầu tiên, hạng 8, Trump. Nhìn vào chúng ta sẽ thấy rõ Trump sở hữu cho bản thân một song hệ thật sự khá là tệ, bị khắc chế bởi tận 5 hệ, đặc biệt là hệ băng gây tới 4 lần sát thương lên nó, nhưng đổi lại Trump có tốc độ cực kỳ cao, 110 điểm. Kết hợp với đặc tính diệp lục giúp tăng gấp đôi chỉ số tốc độ dưới trời nắng thì nó gần như nhanh hơn cả Regieleki. Trump còn học được cả gió thân chiều và phấn gây mê. Với tốc độ khủng khiếp này, Trump thừa sức bật gió, tạo điều kiện thuận lợi cho phe mình, hoặc dùng phấn gây mê để ru ngủ đối thủ, giúp nó còn cơ hội để gọi gió vào lực kế, đảm bảo cho chiến lược này thành công. Thì nên cho nó mang giải băng hào khí. Còn nếu lo sợ đội hình khiêu khích và đặc tính phá phách, Thảo Mộc Định Thần là một lựa chọn tối ưu để tránh bị quấy rối ngược lại. Đánh bài chuồng cũng là một chiêu nên học, lập tức rút lui khi gặp phải những Pokemon khắc chế cứng. Liều mạng hơn nữa, mọi người có thể cho nó học phấn chọc giận, kéo mọi đòn tấn công về phía mình. Hạng 7, Venusaur. So với 100 lớp nhanh nhẹn nhưng mỏng thì Venusaur lại thiên về mặt phòng thủ nhiều hơn. Song hệ cỏ và độc giúp Venusaur chỉ yếu thế trước 4 hệ và kháng tới 5 hệ. Dù chỉ số tốc độ ở lưng chừng núi nhưng nhờ vào đặc tính diệp lục, dưới trời nắng, tốc độ của Venusaur sẽ được tăng lên gấp đôi, cho phép nó sử dụng phấn gây mê lên đối thủ một cách nhanh chóng. Thêm vào đó, có thể cho Venusaur học sức mạnh mặt đất, quả cầu thời tiết tăng độ bao phủ hệ. Mạnh hơn chúng ta có bão lá, thực vật cuồng loạn giúp trụ săn lâu thì có siêu cấp hấp thu. Hoặc muốn đầu độc cũng có thể dùng bô bùn thải. Vật phẩm mang theo có thể là giải băng hào khí để phòng hờ phấn gây mê có trượt thì vẫn còn mạng để hồi máu ở lượt sau. Venusaur nên chơi chung với Groudon, vì khi nắng đã lên rồi cũng là lúc con ếch khổng lồ này càng quét sân đối thủ. Hạng 6, Ludicolo. Ngược lại với Venusaur thích tắm nắng, Ludicolo lại khoái tắm mưa hơn. Đặc tính trôi chảy sẽ giúp nó tăng tốc độ khi chơi dưới mưa. Nhưng cũng chính điều này, Ludicolo có thể chống lại cả đội hình mưa của đối thủ. Vì với việc mang song hệ nước và cỏ, những chiêu hệ nước gần như không gây quá nhiều sát thương lên Ludicolo. Kể cả có bị phun lửa vào mặt thì Ludicolo vẫn trơ trơ đứng nhìn. Bạn đồng hành tốt nhất của Ludicolo còn ai khác hơn chúa tể của những cơn mưa, Kyogre. Nhưng nếu muốn đỏ khẩu vị một chút, chúng ta có thể lựa Pelipper hoặc Polito. Chiêu thức nên cho Ludicolo học, không thể thiếu bổ bóp. Còn lý do tại sao thì mời mọi người xem lại video về Incineroar để biết thêm chi tiết nha. Và ngoài những chiêu thức hệ nước ra, vẫn nên cho Ludicolo học quả cầu thời tiết. Khi này, dù chơi dưới mưa hay tắm trong nắng thì Ludicolo cũng đều nhảy được. Ludicolo vừa có thể làm tốt vai trò của một tanker, support cho đồng đội, hoặc làm cả sweeper nếu muốn. Chỉ là bộ chỉ số của nó chưa thật sự đủ hoàn hảo mà thôi. Hạng 5, Whimsicott chắc chắn phải có mặt trong danh sách này. Về mặt chỉ số thì Whimsicott không khá hơn Ludicolo là bao, nhưng nó lại làm tốt một nhiệm vụ mà chưa Pokemon nào thay thế được, chính là setup gió thuận chiều. Đặc tính phá phách cộng một điểm ưu tiên cho những chiêu thức trạng thái, giúp Whimsicott luôn thành công trong việc gọi gió mỗi khi ra trận. Dù thọt ở mảng tấn công thì với việc mang hệ tiên, Whimsicott vẫn có thể spam tiên lực trăng vào mặt đối thủ và có cơ hội giảm một bậc tấn công đặc biệt của chúng. Bên cạnh đó, có thể cho Whimsicott học thêm nước mắt cá sấu, giảm phòng thủ đặc biệt của đối thủ, giúp một tay để tăng sức tấn công cho đồng đội. Làm nũng thì sẽ làm giảm sức tấn công của đối thủ. Tà đầu hơn, chúng ta có thể cho nó học hạt phiền não, giúp biến đặc tính của Pokemon khác thành đặc tính mất ngủ. Regigigas ơi, lên múa đi em. Hạng 4, Ferrothorn.
Như trong video tổng quan, mình đã đề cập riêng một phần về Ferrothorn. Ferrothorn chỉ rén khi gặp lửa hoặc giác đấu thôi, chứ còn những hệ khác thì anh đây cười 1/4 miệng. Mang hệ thép giúp Ferrothorn cực kỳ trâu, khiến nó khó bị hạ ngay lập tức. Không những vậy, hệ thép còn kháng được rất nhiều hệ, chưa kể miễn nhiễm luôn với hệ độc. Về ngủ đi Salandit. Nếu mọi người lo nó quá chậm, yên tâm, đã có quả cầu quay rồi. Chiêu thức này sẽ càng mạnh khi Pokemon thi triển càng chậm. Còn nếu mọi người thích ló đánh tiêu hao thể lực thì nên kết hợp hạt ký sinh với bảo vệ và cầm theo vật phẩm, thức ăn thừa. À quên, nó còn có đặc tính gai sắt, đảm bảo ai đụng vào rồi cũng phải khóc ròng một dòng sông thôi. Mọi người có nghe thấy tiếng rung chân của đám Pokemon huyền thoại ở đâu đây không? Đói thì ăn cơm, khát thì uống nước. Đã là dân chơi Pokemon mà không sắm những sản phẩm liên quan đến Pokemon thì thật là đáng tiếc. Thế nhưng lấy đâu ra chỗ để mua? Còn chần chờ gì nữa mà không ghé ngay trang TikTok của kênh Grampapedia. Tại đây kênh có rất nhiều mặt hàng như thẻ bài, mô hình, phụ kiện cho Nintendo Switch từ những shop uy tín nhất Việt Nam với giá cả phải chăng đủ đáp ứng mọi nhu cầu của bạn. Mua đồ trên trang TikTok Grampapedia chỉ có hàng xịn nhất thôi. Còn lỡ mua trúng hàng không đúng ý thì mua lại. Link TikTok mình để dưới phần mô tả. Cả nhà cần kiếm gì thì cứ nhấn vào thôi nha. Sinistcha. Trước khi vào top 3 thì chúng ta cũng nên điểm qua một vài gương mặt triển vọng. Katana, một phiên bản chuyên tấn công của Ferrothorn với đặc tính khuếch đại quái thú, nó sẽ được tăng chỉ số tấn công sau mỗi lần hạ gục Pokemon của đối thủ. Root Bonnet, ông cố của Among Us. Nhìn chung những gì Among Us làm được, Root Bonnet đều làm được, chỉ là nó thiếu một đặc tính tốt như của hậu bối mà thôi. Meowscarada, Pokemon khởi đầu vùng Pandia, nổi tiếng với chiêu thức độc quyền ảo thực hoa, sẽ gây sát thương chí mạng và bỏ qua độ chính xác để luôn đánh trúng mục tiêu. Và đây, top 3 Pokemon hệ cỏ được xem là tốt nhất. Hạng 3, Ogerpon. Pokemon huyền thoại mới ra mắt ở thế hệ chính và đang làm mưa làm gió khắp mọi sân đấu. Bên cạnh hệ cỏ, Ogerpon mang cho mình 3 hệ phụ khác nhau tùy vào mặt nạ mà nó đeo. Không những vậy, ngay cả đặc tính cũng sẽ thay đổi tương ứng. Thậm chí khi Terra, dù có chung một đặc tính là sắc diện phản ánh thì đặc tính này cũng sẽ thay đổi công dụng dựa vào mặt nạ. Mọi người thấy rối không? Chứ mình thấy lân lân cái đầu rồi đó. Chiêu thức độc quyền trụy thường xuân, theo đó mà đổi hệ như công thức trên. Và đây còn là một chiêu chí mạng. Ogerpon sở hữu một bộ chỉ số mà bất kỳ Pokemon nào cũng ao ước muốn có: đủ trâu, đủ nhanh và đủ mạnh để dùng cây ba ton đó đập bẹp đối thủ. Theo hướng phòng thủ để gây rối, chúng ta có khiên gai, ngón gọi mời, đánh văng. Còn chuyên về tấn công, giận trầm thượng, sức mạnh điên rồ cũng là những lựa chọn tốt. Ogerpon cực kỳ linh hoạt ở mọi phương diện mà người chơi muốn nó đảm nhận. Vẫn cần phải đợi xem ở những thế hệ sau liệu nhóc quỷ còn giữ được thành tích này không. Vị trí áo quân xin gọi tên Rillaboom, bộ chỉ số ổn áp, sức tấn công cao, mang áo giáp xung kích càng khiến cho Rillaboom trở nên trâu hơn. Nếu mọi người lo về cái tốc độ nửa vời này thì nhờ vào đặc tính cỏ dại dân trào, Rillaboom sẽ tạo ra sân cỏ dại. Với sân cỏ dại, Rillaboom có thể thi triển trượt cỏ ngay lập tức mà không cần quan tâm tới tốc độ nữa. Không thì có thể học vỗ bóp, cũng là một chiêu thức ưu tiên giúp đánh trước đối thủ. Muốn mạnh càng thêm mạnh, đã có bú gỗ trên sân đấu cỏ thì lượng sát thương đầu ra là ối xồi ôi luôn. Đánh văng cũng là một chiêu thức đáng để học. Thấy chưa đủ cài nát sân đối thủ nên học thêm 10 vạn mã lực để xử lý cả hệ lửa, thép và độc. Còn muốn rút lui êm thấm, đã có đánh bài chuông như đó thôi cũng thấy con khỉ đột này cực kỳ ổn trong khâu vả vào mặt đối thủ bằng cặp dùi cui khủng của mình. Và chắc mọi người đoán được quán quân là ai rồi nhỉ? Among Us. Vâng, lại một Pokemon thế hệ 5 nữa trong danh sách này. Như Venusaur, nó chỉ bị yếu thế trước 4 hệ. Cùng với lượng HP dồi dào 114 điểm thì muốn hạ gục cây nấm này chỉ trong một đòn gần như là bất khả thi. Mà nếu mọi người đã không dứt điểm được nó thì đồng nghĩa với việc sẽ bị ru ngủ vào lực kế. Among Us là Pokemon sử dụng bào tử nấm tốt nhất hiện nay. Chiêu thức này sẽ khiến đối thủ chìm ngay vào giấc ngủ với độ chính xác 100%. Cùng với đặc tính tái sinh cho phép Among Us hồi phục thể lực sau khi được rút về. Phấn chọc giận là chiêu thức gần như ai cũng muốn cái Among Us học. Khi này mọi đòn tấn công sẽ đổ dồn về nó.
còn đồng đội thoải mái setup. Bên cạnh đó còn có viên phấn hoa giúp hỗ trợ đồng đội hồi phục HP. Chúng ta còn có thể cho nó mang theo thảo mộc định thần để tránh bị ảnh hưởng bởi những chiêu thức quyến rũ hay gây rối loạn. Không thì một quả citrus để trụ sân hay mũ đá nhọn khiến đối thủ phải nhảy dựng mỗi khi thi triển những chiêu thức vật lý đánh liên tục nhiều lần. Nhiều biện pháp ngăn chặn Among Us sẽ được triển khai, như việc từ thế hệ 6 trở đi, hệ cỏ miễn nhiễm với những chiêu bào tử hay phấn. Rồi có thêm những Pokemon sở hữu đặc tính chống bụi, cho Pokemon đeo kính chống bụi cũng là một ý tưởng không tồi. Hay hiện tại có thể Tera hệ cỏ để tận dụng ưu thế miễn nhiễm. Thế nhưng có vẻ như đó thôi vẫn chưa đủ để kìm hãm cây nấm lùn này, khi mà sự góp mặt của Among Us trong nhiều đội hình vẫn còn tràn lan ngoài kia. Thử hỏi có nên trao cúp cho Among Us không cơ chứ? Mà sao cái thế hệ năm này lại lắm Pokemon hệ cỏ tốt thế nhỉ? Và đó là bảng xếp hạng về Pokemon hệ cỏ mà mình muốn gửi tới mọi người. Nhìn chung hệ cỏ nếu đặt đúng vị trí thì vẫn là một mối đe dọa, chứ không phải chỉ là những cọng cỏ, đóa hoa làm đẹp cho sân đấu. Mọi người nghĩ sao về bảng xếp hạng này? Hay có bảng xếp hạng nào riêng cho bản thân không? Xin hãy comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những chiến thuật mà mọi người dùng với những Pokemon hệ cỏ này. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye!